em lấy chồng chưa? Sau khi về Nhật, ngày nào cũng nhớ Việt Nam. Và những gì mà em không có thì có thể là người Việt Nam có. Trong công việc thì cũng nhiều khó khăn. Mình nói chuyện bằng tiếng Việt. Đúng rồi, okay. Bây giờ chỉ nói chuyện bằng tiếng Việt thôi. Dạ. Em có thể giới thiệu bản thân mình một chút được không? Dạ, em là Yuko. Năm nay 27 tuổi, sinh năm 95. Hiện tại em làm việc ở Viện Dương, em làm quản lý công ty thép. Quản lý thép, công ty thép. Dạ. Thế thì em đến đây được bao lâu rồi? Em đến đây làm việc được 1 năm, còn 5 năm trước du học ở đây 1 năm, nên tổng cộng là 2 năm. Là 2 năm. Dạ. 5 năm trước thì em đi học. Dạ, đi du học để học tiếng Việt ở đây. Đại học nào? Đại học Tôn Đức Thắng. Thế thì đi học 4 năm và sau đó đi làm 4 năm. Dạ, đúng. Mà chỉ 2 năm thôi mà em nói được trôi chảy nhỉ? Giỏi lắm. Anh thấy chỉ 2 năm em rồi lắm. Từ 5 năm trước là em tự học. Tự học như thế nào? Lúc đầu trước khi qua Việt Nam du học thì em học với thầy Tomita, là thầy người Nhật mà rất nổi tiếng, giáo sư ở trường đại học Osaka, là khoa tiếng Việt. Trường em không có khoa tiếng Việt cho nên em đi học với thầy đó. Là một tuần một lần. Như sở thích của em thôi cho vui. Cho nên em học tiếng Việt cũng không có nghiêm túc. Nghiêm túc mà. Tại vì em không học khoa tiếng Việt, chỉ là sở thích thôi. Em học ngành kinh tế. Học ngành kinh tế. Dạ. Thì lúc mà trong khi đi làm em có hay dùng tiếng Việt không? Dạ, ngày nào cũng nói chuyện bằng tiếng Việt luôn. Công ty em có 2 người viết tiếng Nhật, nhưng mà em viết tiếng Việt là ai cũng nói chuyện bằng tiếng Việt. Và em cũng đang học cho nên muốn nói chuyện bằng tiếng Việt hơn. Thì công ty em chỉ một mình người Nhật hả? Dạ, đúng rồi. Đồng nghiệp thì tất cả người Việt Nam hết. Và nói chuyện bằng tiếng Việt. Dạ. Công ty em như gia đình. Để em thấy học tiếng Việt có không? Dạ khó. Có. Em cũng chưa biết là học bao nhiêu năm nữa mới giỏi được. Giỏi rồi. Ngày nào cũng có từ mà bây giờ chưa giỏi rồi. Làm sao mà 2 năm được mà nói được như thế này? Thì cho anh hỏi lại là điều gì đã khiến em muốn đến Việt Nam sinh sống? Là lúc mà 18 tuổi, lúc đó là em mới vào đại học. Thì lúc đó em hơi bị tâm lý xíu, là em không có khỏe. Lúc đó ba em đưa qua Việt Nam chơi. Và lần đầu tiên em đến Sài Gòn. Thì không khí Sài Gòn làm em bất ngờ. Là em trước khi qua đây là em không biết gì hết. Mà ở đây em thấy có năng lượng energy. Năng lượng. Và từ đó là em thích Việt Nam luôn. Và lúc đó lần đầu tiên nghe tiếng Việt là em rất thích tiếng Việt. Dù em không có mục đích gì hết để học tiếng Việt, nhưng mà em muốn học, và từ đó quyết định là học tiếng Việt. Thì lúc đó là du lịch. Dạ, lúc đó tại vì ba em đi công tác, còn em thì đi theo ba đi chơi. Đi chơi. Dạ, và lúc đó cũng giao lưu với những người Việt Nam. Thì em thấy rất thân thiện và gần gũi. Và những người đó làm em vui hơn, khỏe hơn. Cho nên em không thể quên được những ngày đó. Và từ đó là sau khi về Nhật, ngày nào cũng nhớ Việt Nam. Và lúc đó quyết định là em sẽ du học ở Việt Nam luôn. Thì sau đó em đi du học. Và
lúc em du học thì quyết định là em sẽ sống ở Việt Nam làm việc. Tại vì ở bên Nhật Bản như hơi bị áp lực. Thì cũng không phải là do Nhật Bản, nhưng mà tính cách em thì hơi nghiêm túc và hơi nói sao ta? Làm gì cũng suy nghĩ về trách nhiệm và dễ bị tâm lý. Mà em nghĩ là nếu mà còn trẻ thì nên suy nghĩ tích cực và thử thách nhiều thứ. Cho nên em quyết định là sống ở Việt Nam để thay đổi nhân cách của mình. Mà em là con gái cả nữa không? Em là con giữa. Em có một anh trai và một em gái. Dạ, cho nên em tự do. Hiện tại em làm cho công ty ba em. Thì lúc đó em cũng thăm công ty ba em. Công ty lúc đó Bình Dương. Bình Dương. Dạ. Em thấy Bình Dương thế nào? Bình Dương. Anh cũng chưa đi bao giờ. Ồ vậy. Bình Dương. Bình Dương là lương cao nhất ở Việt Nam đúng không? Anh nghĩ là thế. Cao hơn chứ. Bình Dương cao hơn. Lương của công nhân hay sao? Trung bình. Tại vì Bình Dương nhiều nhà máy cho nên lương của công nhân thì cao. Chắc thế. Anh cũng cao hơn Hồ Chí Minh, cao hơn Hà Nội, Bình Dương. Chắc là do nhiều nhà máy. Nhưng mà lương em không có cao. Bình Dương thì cũng nhiều nhà máy, mà em thích sống ở đây hơn. Hồ Chí Minh. Dạ, dễ sống hơn. Bình Dương là có nhà máy ngành gì nhỉ? Nhiều ngành lắm. Nhiều ngành. Lĩnh vực nào cũng có. Nhà máy nhiều của em là thép. Dạ đúng rồi. Thép và sản xuất và xuất khẩu. Hiện tại thì nhập khẩu và bán trong nước thôi, chưa xuất khẩu, nhưng mà sau này có thể xuất khẩu nữa. Thế thì lúc mà em ban đầu đến Việt Nam, điều gì mà làm em ngạc nhiên hoặc là bị sốc văn hóa kiểu như thế? Ban đầu thì em thấy những người đàn ông mà không mặc áo là em rất bất ngờ và hơi khó quen. Hơi quen. Dạ. Mà và những người ví dụ là rất trưa thì đi làm, những ngày bình thường đi làm, nhưng mà có rất nhiều người ngồi uống cà phê, anh cũng nhậu thì em bị sốc. Đúng rồi, nhậu và uống trà đá. Ở Hà Nội thì uống trà đá nhiều. Và cái gì nhỉ? Đánh co cái này giống như là chess. Không biết là gì nhỉ? Em cũng không nhớ đâu. Ở công viên thường có mấy chú chơi cái cách đi chơi với bạn bè cũng hơi khác. Là lúc mà mới qua du học thì bạn em rủ em đi quán cà phê mà lúc 8 giờ sáng. Thì ở bên Nhật thì hơi sớm đúng không? Mà 8 giờ sáng đi thì sau đó khoảng 10 giờ mọi người nói là về nghỉ xíu, cho nên hôm nay về thì em rất thích cách đi chơi như vậy. Đi chơi đi uống cà phê thì thường đi chơi lâu hơn như nửa ngày hoặc một ngày. Đúng rồi. Mà nếu mà 2-3 tiếng thì một ngày có thể gặp được nhiều bạn bè hơn. Đúng rồi, và có thời gian của bản thân. Dạ đúng rồi, có được thời gian nghỉ ngơi. Thì đồ ăn Việt Nam hấp với em. Lúc mà em mới qua thì em không có ăn được, tại vì em không có ăn được rau ngọt, rau thơm, cho nên hầu hết món ăn là em khó ăn. Lúc đó em ốm 8 kg. Ốm 8 kg. Dạ. Nhưng mà hiện tại thì em chưa ăn được rau ngọt, nhưng mà nhiều món ăn em thích. Đặc biệt là chắc em thích món Hà Nội hơn. Món Sài Gòn. Như bún đậu, bún chả. Bún đậu mắm tôm. Dạ, bún đậu mắm tôm. Anh thích mắm tôm. Thế thì chị chuẩn bị rồi. Ở đây gọi là hột vịt lộn. Em chưa ăn lần nào. Chưa ăn lần nào? Nhiều món em chưa thử. Bình thường là kiểu ăn trứng và ăn cả
thịt gà đúng không? Kiểu khám tái như thế. Ăn được thịt, ăn được trứng và thịt gà. Khám tái nữa. Khám tái là như thế thôi. Anh thích không? Anh bình thường. Dùng miền Bắc dễ thương. Dùng miền Bắc dễ thương. Dùng miền Nam dễ thương hơn. Em không có phát âm được dùng miền Bắc. Em đến Hà Nội bao giờ chưa? Chưa. Em rất muốn đi thử. Ngầm mà. Mà sợ không hiểu được người ta nói gì. Bây giờ anh như thế mà. Mà chạy xe ở Hà Nội, ở Sài Gòn thì chỗ nào khó không? Chạy xe thì cũng giống nhỉ? cũng giống. Điều gì mà em không thích ở Việt Nam là gì? Không thích, em không thích khí hậu ở Sài Gòn. Không thích khí hậu? Dạ, nóng quá. Nóng quá. Mà 5 năm trước em du học thì em không thấy như vậy. Nhưng mà không bây nóng. giờ em mới sống 1 năm, cảm thấy chưa quen thời tiết ở đây. Đi làm rất nóng quá. Thì bây giờ em muốn sống ở đây lâu hơn hay là về Nhật? Em định là ít nhất là 5-6 năm làm việc ở đây. Là vì công việc. Còn sau này thì nếu mà lập gia đình ở đây thì có thể ở đây. Hoặc là đi nước khác. Em cũng chưa biết sống ở nước nào. Chưa biết nào. Em có ghen tị với khung cảnh Việt Nam. Ghen tị? Điều gì? Em rất thích con gái Việt Nam vì rất dễ thương. Rất thân thiện. Và thấy ai cũng đẹp hết. Đây là quá khen. Mà con gái Việt Nam không có trang điểm nhưng mà rất đẹp. Chỉ son môi thôi nhưng mà rất đẹp, tự nhiên. Chắc nếu mà em là con trai thì chắc chắn thích con gái Việt Nam. Thế thì con trai Việt Nam thì sao? Mấy bạn nam em thì ai cũng hiền và gara. Em thật sự em không có nhiều bạn nam người Nhật, cho nên không có so sánh được. Nhưng mà mấy bạn nam người Nhật nói chung là em không có nhiều bạn bè ở Việt Nam và ở Nhật. Nhưng mà mấy bạn nam người Việt thì em thấy Nói sao ta? Như thế nào nhỉ? Nói như thế nào nhỉ? Là dầu người Bắc. Nhỏ người miền Bắc hay nói nhỏ. Ngon nhỏ, ít nhỏ, nhiều nhỏ, rồi nhỏ. Hay quá. Nhưng mà viết thì no hát và dấu huyền. Dấu huyền hoặc là có người. Nhà. Em hay nghe tưởng là nhà. Con nhà thì khác. Kiểu đi nhà kiểu như thế. Đi nhà. Làm đi nhà. Cứ nhà thì khác. Còn có từ ý, nói ý. Ý là cuối câu mà hay nói. Nói sao ta? Ý như em nghĩ là người Sài Gòn thì nói á, nhưng mà em thấy hay người miền Bắc nói chữ ý cuối câu. Anh hiểu rồi. Y dài nhé. Cái này ý. Em không biết cách xài cái đó. Đấy á? Kiểu muốn cái gì nhỉ? Kyocho. Ýって言ったことだよって。強調。nhấn mạnh kyocho. Kyocho ga. Em thấy dòng Bắc và dòng
miền Nam khác nhau thế nào. Nhưng mà em nghe giọng Bắc thì em cảm thấy như thế nào? Em thấy nhẹ nhàng hơn. Như nhau hơn à? Đặc biệt là con trai mà nói giọng miền Bắc thì nhẹ nhàng hơn. Yeah. Em rất thích giọng miền Bắc. Nhưng lại. mà nhiều từ không có hiểu được. Nhiều từ vựng mà ở Sài Gòn không có xài thì hơi khó hiểu. Anh cũng thế. Khác nhỉ. Em lúc mai em lấy chồng chưa? Dạ chưa. Em chưa có dự định lấy chồng. Chưa có dự định lấy Dạ. chưa? Vậy thì em đã có bạn trai Việt Nam chưa? Dạ Có rồi. Dạ. Em thấy có khác không? Em hay là khác em hay chưa là biết con trai Nhật. Thế không? Dạ. Thế thì kiểu sự ngạc nhiên văn hóa kiểu thì bạn lúc trước đi hẹn hò đi chơi mà bạn mà thấy con chim mà bay thì bạn ấy nói là nhìn ngon quá. Em hơi bắt ngộ. Đã yêu được bao lâu, yêu nhau bao lâu mà chia tay? Khoảng 4 năm chia tay. 4 năm. Là từ khi du học. Vì sao chia tay? Cái này em không biết nói được. Không biết nói được. Ok. Có nhiều chuyện mà. Sau đó là không có bạn. Dạ, hiện tại không có. Hiện tại không có. Dạ. Còn anh thì sao? Anh đã có. Lúc mà anh sống ở Hà Nội, anh có bạn gái Hồ Chí Minh. Sống ở Hồ Chí Minh. Bạn gái người Hồ Chí Minh. Thì anh có lúc buổi sáng bay từ Hà Nội đến Hồ Chí Minh và tối lại về Hà Nội và đi làm mệt quá. Mất tiền, mất thời gian, chỉ gặp được một chút thôi. Mà giỏi quá. Yêu xa mình. Em cũng lúc em ở Nhật thì cũng yêu xa. Với bạn trai Việt Nam. Khoảng 9 tháng không gặp. Sau khi đến đây Việt Nam, em thấy bản thân mình em thay đổi không? Dạ có. Thay đổi nhiều. Dạ. Lúc mà mới qua thì công việc cũng hơi vất vả và em chưa quen cuộc sống ở đây. Nhưng mà sau 1 năm thì em mới cảm nhận được là thật sự mà sự quyết định mà em chọn Việt Nam để sống, để làm việc là đúng. Và em muốn ở đây lâu hơn nữa. Tại vì nói sao ta, em trong công việc thì cũng nhiều khó khăn, đặc biệt là văn hóa khác nhau. Chỉ có em là người Nhật, còn lại là người Việt Nam thì các suy nghĩ, cách làm việc cũng khác nhau. Thì nhiều khi em thấy có vẻ là người Nhật làm việc nghiêm túc quá đối với người Việt Nam. Nhưng mà nghĩ về công ty thì phải nghiêm túc nữa. Thì em đang học cách giao tiếp với mọi người mà làm sao có động lực làm việc. Nhưng mà công ty dù là công ty Nhật nhưng mà làm việc ở Việt Nam và nhân viên là người Việt Nam thì phải học văn hóa, phải tìm hiểu để tìm cách tốt nhất để người Việt và người Nhật làm việc với nhau. Thì mà những sự khác biệt đó làm em cũng học được nhiều thứ từ văn hóa Việt Nam. Văn hóa thay đổi. Dạ, những gì mà em không có thì có thể là người Việt Nam có. Cho nên em muốn học những điều tốt đẹp từ người Việt Nam. Thì sau khi sống 1 năm ở Sài Gòn thì em suy nghĩ cũng rất tích cực. Dạ,
Nói chung là em thì cố gắng suy nghĩ tích cực mà em không phải là người lạc quan như người Sài Gòn. Nhưng mà không kiểu chỉ... ngược lại. Dạ, đúng rồi, em thì hơi bi quan xíu và hơi hay lo lắng về tương lai. Nhưng mà những người Sài Gòn thì thường nói là hôm nay vui là được, không cần suy nghĩ về tương lai. Thì không biết điều đó tốt hay không, nhưng mà điều đó giúp đỡ em sống kiểu thoải thay mái đổi, hơn. thay đổi. Dạ. Và em thì cũng sống hơi nội tâm, nhưng mà ở đây cởi mở hơn, dễ nói chuyện hơn. Thì em rất là đến đuối nước. Dạ. Em cầm